Chào anh chị em và các bạn. Món gà chiên giòn KFC là một món được rất là nhiều người yêu thích, đặc biệt là đối với các bé. Nguyên liệu đơn giản, chỉ với vài cái cánh hoặc là đùi gà cùng với bột chiên giòn, các bạn sẽ làm được món gà rán chiên giòn ngon không khác gì ngoài hàng quán đâu nha. Các bạn xem nè, miếng gà vàng ươm thơm lắm đó các bạn. Món này mình chấm với tương ớt và sốt cà chua thì ngon tuyệt vời luôn. Thay vì phải đến KFC để thưởng thức gà rán, tại sao các bạn không thử làm gà rán tại nhà? Mình cùng vào bếp và làm gà rán nha. Đùi gà này mình đã rửa sạch với muối và giấm. Mình dùng hôm nay là 1 kg đùi gà, 2 muỗng cà phê bột nêm, 1 muỗng đường, một xíu ớt bột, hành, tỏi, tương ớt và tiêu. Nếu các bạn có bột hành, bột tỏi thì các bạn ướp. Còn nếu mà không có bột hành, bột tỏi, mình xay thật là nhuyễn hành tỏi để ướp nha các bạn. Nếu không, hành tỏi to sẽ bị cháy khi chiên. Bây giờ mình sẽ đi xay hành tỏi cho nhuyễn và ướp. Mình dùng cái nĩa xăm lên đùi gà để khi ướp gia vị sẽ nhanh thấm hơn. Mình cho tất cả nguyên liệu vào để ướp. 2 muỗng bột nêm nè, 1 muỗng đường nè, một xíu ớt bột nè, hành tỏi xay, tương ớt và một xíu tiêu. Và bí quyết để cho gà giòn và thơm, ta vắt vô 1 muỗng nước cốt chanh và trộn đều. Mình ướp gà trong thời gian ít nhất là 30 phút, hoặc mình nên sơ chế và ướp gà trước vài tiếng. Khi gần ăn chỉ cần lấy ra chiên. Nếu ướp qua đêm hoặc vài tiếng, mình phải dùng màng bọc kín miệng tô rồi cất trong ngăn mát tủ lạnh. Vì đùi gà to, khi chiên sẽ lâu chín, vì vậy nên mình phải luộc hoặc là hấp gà trước khi chiên. Còn mình thì mình cho gà vô chảo, mình để lửa nhỏ để mà hấp gà. Mình xếp gà hết vô chảo. Mình làm 1 kg, vì vậy nên mình phải hấp 2 lần đó các bạn. Rồi mình cho gà vô chảo, sau đó mình đậy nắp lại trong vòng 3 phút. Lúc đó mình mở lửa trung bình nha các bạn. Sau 2 đến 3 phút mình trở gà lại.
nước gà trong chảo rút hết và gà cũng đã gần chín. Mình vớt ra để nguội và mình chuẩn bị đi pha bột nha các bạn. Mình sử dụng ở đây là một gói bột chiên xù và một gói bột chiên giòn. Mình cần 120g bột chiên giòn. Nếu các bạn không có bột chiên giòn, bạn cũng có thể pha bằng bột mì và bột bắp nha các bạn. Để thay thế bột chiên giòn, ta sử dụng 30g bột bắp và 90g bột mì. Mình trộn thêm một muỗng cà phê bột nêm và một muỗng cà phê đường, thay thế cho 120g bột chiên giòn nha các bạn. Mình cho vào 2 quả trứng gà, và 100ml sữa tươi, và mình trộn đều cho cái bột này một tí xíu để mình nhúng gà nha các bạn. Mình cũng đổ bột chiên xù ra dĩa. Nếu muốn lớp bột bám lên đùi gà dày thì mình cho cái tô bột ướt này nó sẽ đặc một tí xíu. Còn nếu mà mình muốn cái lớp bột bám vô đùi gà ít thì mình cho thêm sữa vô để cho nó lỏng ra một tí xíu. Mình nhúng gà vô bột ướt. Sau đó mình cho vô dĩa bột khô, bột chiên xù đó các bạn. Bây giờ mình nhúng qua cái dĩa bột chiên xù nè. Mình rắc bột chiên xù lên cho nó bám đều cái đuôi gà. Mình làm cho nó bám chặt tí xíu nha các bạn. Nhúng xong mình cho ra đĩa và cứ tiếp tục như thế. Mình nhúng gà vào bột ướt và sau đó vào bột khô. Nhúng xong ta cho vào đĩa và cho vào tủ lạnh trong 15 phút để cho bột chiên xù dính vào gà. Khi chiên sẽ không bị rơi ra. Đây là đùi gà mình đã để tủ lạnh được 15 phút rồi này các bạn. Mình cho dầu vào chảo. Mình cho nhiều dầu một tí xíu. Dầu nóng rồi nè các bạn. Ta cho gà vào chiên. Mình để lửa trung bình để chiên gà. Sau khi mặt dưới vàng, ta trở gà. Và khi vàng đều hai mặt, ta gấp ra và cho vào giấy thấm dầu để mà loại bỏ bớt dầu trên miếng gà đi nha các bạn. Và đây là gà mình đã chiên xong rồi nè. Rất là giòn và vàng đó các bạn. Rất là thơm nữa. Món này ăn kèm với lại tương ớt, cà chua và khoai tây chiên là đúng điệu luôn. Không khác gì ngoài hàng quán đâu nha. Bây giờ anh chị em và các bạn hãy cùng bắt tay
và làm ngay món gà rán chiên giòn KFC cho gia đình mình đi nha. Rất là ngon đó các bạn. Nếu anh chị em và các bạn thích video của mình, xin hãy bấm like, share và đăng ký kênh để ủng hộ mình nha. Xin cảm ơn và xin chào anh chị em và các bạn.